Xin chào các bạn, mình đây là Thu An, biệt danh của mình tên là Vịt. Đố các bạn biết đây là gì? Đây là bộ thẻ tự học vẽ mà cô Trang tớ đã tạo ra. Cùng xem bên trong có gì nhé. Khó mở, cô Trang ơi cứu. Đấy, con nhấc cái này cạnh này lên này. Đấy, con mở ra. Quá là đẹp đúng không các bạn? Giờ tớ sẽ lấy từng miếng ra. Đấy, con giới thiệu đây là cái gì nhỉ? Đây là cái bìa của bộ thẻ. Đây, con mở ra cho các bạn xem. cái bìa của bộ thẻ rất là đẹp đúng không? Cái gì đấy? Con đọc thử cô xem nào. Thank you, cảm ơn bạn đã tin tưởng và lựa chọn sản phẩm của shop cô Trang Edu. Bộ thẻ giúp bạn tự học vẽ ở nhà trong mùa dịch này sẽ là sự lựa chọn hoàn hảo nhất, giúp bạn cải thiện kỹ năng vẽ của mình. Bộ thẻ là sản phẩm độc quyền được viết phát bởi cô Trang. Đây là chủ đề con người nha, mình sẽ để ra đây. Đây là phương tiện giao thông. Đây là động vật. Ui, ngất luôn cả hai cái rồi cô ơi. Đây là cảnh thực vật. Đây là phương cảnh. Phong cảnh. Và cuối cùng cộng Côn trùng. công. Đây là chủ đề côn trùng và các chủ đề khác. Đây là chủ đề côn trùng và các chủ đề khác. Mình sẽ để hộp này ra một chỗ khác vậy. Chúng mình sẽ vẽ chủ đề gì đây? À, tớ nghĩ ra rồi. Chúng ta sẽ vẽ chủ đề liên quan về Noel. Để tớ xem thế nào. À, đây rồi. Có cái phong cảnh. Mình sẽ bóc ra. Mình sẽ để nó ra một kế bên. Chủ đề phong cảnh. Cái này liên quan với chủ đề Noel này. Mình sẽ vẽ bức tranh này. Các bạn hãy cùng mình vẽ bức tranh này nhé. Để mình dọn mấy cái đống này đã.
monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel, a penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel, a penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. Ta-da, đây là thành phẩm của mình này. Các bạn có thấy nó giống bức tranh cô mình đã vẽ không? Cảm ơn các bạn đã theo dõi quá trình tớ vẽ. Hẹn gặp lại các bạn vào những video khác. Tạm biệt các bạn. Ngoại.